Năm tôi 5 tuổi, tôi nhét một con rắn nhỏ vào quần chơi. Một lão ăn mày nhìn thấy liền cười lớn nói, con rắn nhỏ này sau này sẽ là vợ cậu, nhưng chơi thế này thì nó sẽ mang thai trước khi cưới đấy. Đúng lúc đó, bố tôi từ ngoài đồng về, thấy cảnh tượng này thì hoảng hốt, vội lôi con rắn ra và ném đi. Lão ăn mày liền cười ha hả, nói tôi và con rắn có duyên số, rồi há miệng đòi 888 đồng để xem bói. Bố tôi tức điên, cầm xẻng định đánh lão ăn mày. Lạ thay, sau khi lão ăn mày đi, tôi bỗng nhiên bị sốt cao, đêm nào cũng nghe thấy tiếng cười quái dị. Bố tôi hoảng sợ, chạy đôn chạy đáo khắp các bệnh viện, nhưng bác sĩ đều lắc đầu bảo không chữa được. Không còn cách nào khác, gia đình mời bà Cố tới để xem bệnh. Bà Cố đã gần 80 tuổi, là một xuất mã tiên nổi tiếng trong vùng, người ta gọi bà là tiên cô xuất mã. Bà xuất thân từ một gia đình nho y, từng tự mình thử thuốc và được chẩn đoán không sống qua tuổi 40, nhưng bà đã kiên cường sống đến tận bây giờ, cứu được vô số người. Bà Cố bắt mạch cho tôi, sắc mặt lập tức thay đổi. Bà hỏi bố tôi có phải có một ông già từng đến nhà, trên trán có cục bướu, cằm có vài sợi râu, nói năng lảm nhảm không? Bố tôi ngạc nhiên gật đầu, nói lão ăn mày đúng là như vậy. Bà Cố thở dài, các người đã bỏ lỡ một cao nhân rồi. Ông lão đó chính là vị lang y nổi tiếng Thôi Bán Thành, đến đây là để cứu tiểu phàm. Nói rồi, bà Cố chạm vào đầu tôi, đột nhiên đưa tay vào miệng nhai. Bố tôi kinh ngạc nhìn, đột nhiên bà Cố phun máu ra, cả người loạng choạng. Bà nói, đứa trẻ này mệnh cách quá đặc biệt, tôi không cứu được. Nhưng mộ tổ tiên nhà cậu có vấn đề, giữa sườn núi có một ngôi mộ cô độc, bên trong có 2 con rắn lớn chiếm giữ. Bố tôi hoảng sợ cầu xin bà cứu mạng. Bà lắc đầu, tính toán một hồi rồi nói, Thôi Bán Thành là cao nhân, chỉ có thể gặp, không thể tìm. Các người phải nhờ người khác cao tay hơn. Nói xong, bà vội vàng rời đi. Lúc này bố tôi hoàn toàn bối rối. Sau đó, ông tìm hơn 20 cao nhân trong dân gian, ai cũng lắc đầu bảo chuẩn bị hậu sự đi, thực sự không còn cách nào khác. Cuối cùng, bố tôi quỳ xuống cầu xin một thầy bói. Thầy bói do dự một hồi, nói, đứa trẻ này mang mệnh tử vi, người phàm không tính nổi, phải nhờ yêu thú bảo hộ, sống được đến 5 tuổi đã là may mắn lắm rồi. Bố tôi nghe xong, quyết không để thầy bói đi. Sau một hồi giằng co, thầy bói cho bố tôi địa chỉ của Thôi Bán Thành, nói tìm được hay không là do số phận. Có được địa chỉ, bố tôi bế tôi lên tàu hỏa, tới thành phố nơi Thôi Bán Thành ở, có lẽ mạng tôi chưa tận, bố tôi tìm được nhà Thôi Bán Thành, chính là lão ăn mày đó. Nhưng trước nhà Thôi Bán Thành lại đông nghịt người, nghe nói đều là đến cầu xin ông bói toán, dù đi xe sang hay có bảo vệ, cũng phải xếp hàng trật tự. Nhìn hàng người dài dằng dặc, lại nhìn tôi thoi thóp, bố tôi liền cắn răng, liều xông vào. Tất nhiên làm náo động cả đám đông, ai nấy đều bất bình. Đúng lúc này, cửa nhà Thôi Bán Thành mở ra, một bé gái khoảng 7-8 tuổi bước ra, nhìn bố tôi hỏi, ông là cha của Sơ Nhất Phàm phải không? Bố tôi gật đầu liên tục, cô bé gật đầu, rồi chỉ vào tôi nói với đám đông, ông tôi dặn rồi, từ hôm nay chính thức phong quẻ. Quẻ cuối cùng của ông dành cho đứa trẻ này. Nghe vậy, cả đám người lập tức xôn xao, gặp được Thôi Bán Thành, bố tôi không kìm được nước mắt. Còn chưa kịp mở lời, thì Thôi Bán Thành đã cười nói, đứa trẻ này chỉ sống thêm 3 ngày nữa. Dù mệnh cao quý, nhưng trời sinh thiếu sót, cả đời chắc chắn sẽ gặp nhiều tai kiếp. Muốn giải được thì trước tiên phải rời mộ tổ. Ông ấy cẩn thận dặn dò bố tôi từng chi tiết, đồng thời đưa ra một điều kiện. Nếu tôi khỏi bệnh, phải bái ông làm thầy, và tiền xem quẻ là 888 đồng, không bớt một xu. Thôi Bán Thành nói mệnh cách của tôi rất đặc biệt, xem quẻ này xong, cả đời ông không được xem thêm quẻ nào nữa, nếu không sẽ tổn thọ. Thế là bố tôi về nhà làm theo lời ông, lên núi rời mộ tổ. Khi mở mộ, quả nhiên có một ổ mãng xà, tới 9 con. Chúng có vẻ rất sợ bố tôi, từ từ bỏ đi mất. Tối đó, bố vội nấu thuốc từ thảo dược mà Thôi Bán Thành đưa cho tôi uống. Kết quả, cơn sốt lập tức thuyên giảm. Từ hôm đó, tôi hoàn toàn hồi phục. Bố tôi vui mừng, giữ lời hứa dẫn tôi đến bái sư, còn hỏi ông có cần giữ tôi lại để học nghề không. Kỳ lạ là Thôi Bán Thành nói tôi sinh ra đã biết hết mọi thứ, không cần dạy, hơn nữa ông cũng không dạy được tôi. Sau đó, ông đưa cho tôi một bức tranh cổ ố vàng làm lễ vật, dặn mỗi tối phải xem, nhưng chỉ mình tôi được xem. Ông còn nói riêng với bố tôi vài điều, bảo rằng khi tôi 20 tuổi, sẽ có 3 việc phải làm. Từ hôm đó trở đi, tôi không còn gặp lại Thôi Bán Thành, nhưng bố tôi làm đúng như lời ông dặn, bỏ ra số tiền lớn mua một khúc gỗ trầm hương, tạc thành hình mãng xà đặt trong nhà. Mỗi đêm, một mình tôi mở bức tranh sơn thủy đó ra xem, nhưng vẫn không hiểu sinh ra đã biết hết nghĩa là gì. Mãi đến sinh nhật lần thứ 20, bố tôi báo một tin dữ, thầy tôi, Thôi Bán Thành, đã qua đời từ 3 ngày trước. Bố tôi ngồi bệt xuống đất, hút hết cả một bao thuốc, rồi đứng dậy nói, năm nay con tròn 20, thầy con đã dặn 3 việc phải làm. Hôm nay, bố sẽ nói rõ cho con. Đầu tiên, bố dẫn tôi đến trước tượng mãng xà, thở dài, thầy con bảo thể trạng con yếu, dù đã được gỗ trầm hương điều hòa, nhưng chưa hoàn toàn phục hồi. Để ổn định tinh thần, hôm nay con sẽ bái đường và uống rượu kết duyên. Tôi cắm 3 nén hương vào lư hương, rót 2 ly rượu, uống 1 ly, còn ly kia đặt trước tượng mãng xà. Sau đó, tôi quỳ lạy 3 lần, dập đầu vài cái, coi như kết duyên. Xong xuôi, tôi hỏi bố, vậy con không được nắm tay cô gái nào khác à? Bố lập tức đá tôi một cái, thằng nhóc, mới có mấy phút đã nghĩ đến gái rồi. Tối đó, tôi mơ thấy một cô gái cổ trang xinh đẹp giữ chặt tay tôi, bảo, nếu dám nắm tay cô gái khác, ta sẽ vặn gãy tay ngươi. 3 năm tới, ta sẽ luôn ở bên ngươi. Sáng dậy, tay tôi đau rát, soi gương thì thấy sưng đỏ thật.
Ăn sáng xong, bố lấy ra một tấm thẻ ngân hàng, nói, thầy con đã giao 3 việc. Việc đầu tiên đã xong, nhớ kỹ, từ nay về sau, đã kết duyên với mãng xà thì phải tôn kính và chăm sóc nó. Đây là nhiệm vụ thầy giao. Tôi gật đầu, theo lời thầy con, giờ con phải làm việc thứ hai, đến thành cổ Lạc Dương, tìm một người tên Thượng Quan Phụ, cứu con gái ông ta. Nghe vậy, tôi lắc đầu nguầy nguậy, bố, con đâu biết cứu người. Nhưng bố không cho tôi từ chối, thầy con nói con làm được. Hơn nữa, linh mãng sẽ giúp con. Tôi nhìn thẻ ngân hàng hỏi, có bao nhiêu tiền trong này? Đủ không bố? Bố thản nhiên, 500 đồng, đủ tiền xe. Tiết kiệm thì ở khách sạn được vài ngày. Nghe vậy, tôi cạn lời, 500 đồng làm sao sống 3 năm? Sao không đưa tiền mặt luôn, lại làm thẻ ngân hàng? Bố thở dài, đây là điều thầy con dặn, con đến Lạc Dương, trong 3 năm không được về, nếu về, sẽ mất mạng. Lời này làm tôi hoảng sợ, cầm thẻ ngân hàng, tôi dưng dưng nhận lấy, hỏi khi nào đi. Bố đưa hành lý ra, bây giờ, mẹ con không có nhà, nếu đợi bà về, con không đi được. Trước khi đi, bố đưa cho tôi một túi thơm, nói là báu vật thầy để lại, sẽ có ích khi ở Lạc Dương. Sau một chuyến tàu dài, cuối cùng tôi cũng đến được Lạc Dương. Theo địa chỉ trên mảnh giấy, tôi tìm thấy một căn tứ hợp viện lớn. Trong lòng tôi không khỏi hồi hộp, trên giấy ghi rõ, con gái của thượng quan gia sẽ phát bệnh vào ngày rằm tháng 7 âm lịch. Nếu tôi không đến trong nửa tháng, cô ấy sẽ mất mạng. Hôm nay là ngày 17 tháng 7 âm lịch, tức cô ấy đã phát bệnh 2 ngày. Tôi gõ cửa, nhưng bị người gác cổng xem như kẻ lừa đảo, định đóng cửa lại. Tôi vội hét lên, con gái thượng quan gia mắc bệnh tà, chỉ có tôi cứu được, nếu không sẽ chết trong vòng 15 ngày. Hét 2 lần liền, lúc này có một người đàn ông bước ra, vẻ mặt không vui, cậu hét cái gì thế? Cẩn thận làm phiền phu nhân, mất việc đấy. Người gác cổng cười xòa giải thích, trợ lý Ngô, thanh niên này nói có thể chữa bệnh cho tiểu thư. Nhưng gần đây có quá nhiều kẻ lừa đảo, may mà lát nữa bác sĩ Dương sẽ tới. Ông ấy là thầy thuốc gia truyền nổi tiếng nhất Lạc Dương, chuyên trị các ca bệnh khó. Tôi cười nhạt, thượng quan tiểu thư tên là Thượng Quan Ái, phát bệnh vào giờ tí 2 ngày trước. Cô ấy lúc thì mê man không tỉnh, lúc thì nói năng lảm nhảm, không kiểm soát được hành vi, la hét và tấn công người khác. Gương mặt cô ấy sưng phù, miệng chảy máu đen, đây đều là những điều thầy tôi ghi trong mảnh giấy. Nghe vậy, trợ lý Ly liền biến sắc, nhìn tôi từ đầu đến chân. Đột nhiên, anh ta quay lại tát người gác cổng một cái, quát, đồ ngu. Chủ tịch nói rồi, ai chữa khỏi bệnh cho tiểu thư sẽ được thưởng 1 triệu. Nhỡ đâu cậu ta làm được, cậu chịu trách nhiệm nổi không? Nói rồi, anh ta dẫn tôi vào. Bước vào phòng, tôi thấy một người phụ nữ quý phái đang ngồi trên sofa, vẻ mặt đầy âu lo. Bên cạnh là 4 vệ sĩ. Trợ lý Ngô tiến lên, cẩn thận nói, phu nhân, có một chàng trai nói có thể chữa bệnh. Phu nhân ngẩng đầu nhìn tôi, rồi lộ vẻ thất vọng, lạnh lùng nói, trợ lý Ngô, tôi bảo anh ra đón bác sĩ Dương, sao lại dẫn một đứa quê mùa về đây? Nhìn bộ quần áo của mình, tôi nghĩ thầm, đây đã là bộ đẹp nhất của tôi rồi. Trợ lý Ngô vội vàng giải thích, phu nhân, anh chàng này mô tả rất chính xác thời gian và triệu chứng phát bệnh của tiểu thư. Tôi thấy kỳ lạ, chi bằng để cậu ấy thử xem. Nhưng rõ ràng phu nhân không định cho tôi cơ hội, gần đây không thiếu lừa đảo đến đây. Thời gian và triệu chứng có thể nghe ngóng được, có gì đặc biệt đâu. Tôi mỉm cười, bước lên một bước, phu nhân, tôi là lừa đảo hay không không quan trọng. Quan trọng là, con gái bà, Thượng Quan Ái, từ năm 7 tuổi mỗi năm đều phát bệnh vào rằm tháng 7, nhưng trước giờ chỉ là bệnh nhẹ, lần này lại nguy hiểm đến tính mạng. Nói đến đây, phu nhân liền tái mặt, sao cậu biết? Tôi cười nhẹ, người ta nói không có kim cương, đừng nhận đồ sứ. Nếu tôi không chắc, tôi đã không đến rồi. Dưới sự dẫn dắt của trợ lý Ngô, cuối cùng tôi cũng gặp được Thượng Quan Ái. Cô ấy đang nằm trên giường, xung quanh là một lớp khí đen dày đặc, miệng chảy máu đen, mắt nhắm nghiền. Trợ lý Lưu khẽ nói, tiểu thư phát bệnh 2 ngày nhưng lần này hung dữ lắm. Những người khám trước bị cô ấy đánh bị thương vài người. Khi nổi điên cần 4 vệ sĩ mới khống chế được, ra là vệ sĩ ở đây vì việc này. Khi tôi đang quan sát, Thượng Quan Ái đột nhiên mở mắt. Gần như cùng lúc, tôi thoáng thấy một cảnh tượng kỳ lạ. Trên mặt cô ấy có 7-8 con giun nhỏ như sợi tóc. Tôi dụi mắt nhìn lại, thì không thấy gì nữa. Tôi quay sang Thượng Quan phu nhân, nói, con gái bà không phải bị bệnh, mà là bị dính thứ gì đó. Muốn chữa khỏi phải giải quyết tận gốc. Tôi chưa nói hết, ngoài cửa vang lên tiếng nói, Thượng Quan phu nhân, nếu nghe lời cậu ta nói nhảm, e rằng con gái bà không qua nổi đêm nay. Người nói là một thanh niên khoảng 27 đến 28 tuổi, theo sau là 2 trợ lý. Thấy anh ta, Thượng Quan phu nhân vui mừng ra mặt, bác sĩ Dương Lăng, cuối cùng anh cũng đến. Con gái tôi được cứu rồi, rõ ràng bà đã bỏ qua tôi. Dương Lăng tỏ vẻ ngạo mạn, miệng nhếch cười, Thượng Quan phu nhân, chú tôi rất lo cho tiểu thư, nhưng 2 hôm nay bận việc nên cử tôi đến thay. Có nhà họ Ôn, tiểu thư chắc chắn không sao. Nói xong, anh ta liếc tôi một cái, tỏ vẻ khinh miệt, tôi nghe nói gần đây nhà phu nhân toàn gặp kẻ lừa đảo. Bệnh của tiểu thư rõ ràng là bệnh lạ, bọn họ lại bảo bị ma ám, mục đích chỉ để lừa tiền. Tôi đề nghị phu nhân đuổi hết những kẻ này đi, tránh làm bệnh tình nặng thêm. Trợ lý Lưu không còn cách nào khác, chỉ đành tuân lệnh phu nhân, định đưa tôi ra ngoài. Tôi mỉm cười, chậm rãi nói, dẫu sao tôi cũng tới đây để chữa bệnh cho tiểu thư, ít nhất hãy cho tôi một ly nước đã chứ. Trợ lý Ngô buộc phải mang tới một ấm trà. Trong lúc anh ta đi, tôi lén lén nhìn vào phòng, thấy Thượng Quan Ái bị mấy vệ sĩ giữ chặt, gào thét đau đớn. Chẳng mấy chốc, Dương Lăng từ trong phòng bước ra. Thượng Quan phu nhân vội hỏi đầy hy vọng, bác sĩ Dương, tình hình thế nào rồi?
Dương Lăng tỏ vẻ tự tin, bệnh của thượng quan tiểu thư rất đặc biệt, nhưng không khó chữa. Tôi sẽ dùng châm cứu để giải độc máu, sau đó kết hợp dùng thuốc sắc. Chỉ cần 7 ngày là khỏi. Thượng quan phu nhân nghe xong mắt liền sáng lên, hỏi gấp, châm cứu mà anh nói, có phải là Tam Tuyệt Thần Châm của nhà họ Dương không? Dương Lăng mỉm cười đắc ý, Tam Tuyệt Thần Châm là bí truyền của nhà họ Dương. Chú tôi dặn, nếu tình hình nghiêm trọng, phải dùng Tam Tuyệt Thần Châm mới cứu được. Thượng quan phu nhân nghe vậy mắt liền lấp lánh, nói ngay, vậy xin bác sĩ Dương lập tức hành động. Chỉ cần chữa khỏi con gái tôi, tiền thưởng 1 triệu không thiếu 1 đồng. Lúc này, ánh mắt Dương Lăng lại đổ dồn về phía tôi, anh ta chau mày nói, phu nhân, sao vẫn còn người không liên quan ở đây? Trợ lý Huy tiến lại, nhỏ giọng, chàng trai, nghe nói Tam Tuyệt Thần Châm của nhà họ Dương không cho người ngoài quan sát. Ngay cả tôi cũng phải tránh đi, cậu ra ngoài cùng tôi mời cậu ăn gì đó. Tôi xua tay, quay sang nói với thượng quan phu nhân, tôi chỉ có vài câu muốn hỏi bác sĩ Dương. Nếu anh ta trả lời được, tôi lập tức rời đi. Dương Lăng bực tức nói, cậu là cái gì mà dám nói nhảm trước mặt phu nhân? Thượng quan tiểu thư không qua nổi đêm nay đâu, nếu chậm trễ, cậu gánh nổi hậu quả không? Tôi mỉm cười, dù không qua được đêm nay, cũng không muộn 3 phút. Nếu anh dùng châm cứu chữa bệnh, vậy tôi hỏi, thượng quan tiểu thư mắc bệnh gì? Nguyên lý chữa trị bằng châm cứu là gì? Dương Lăng đảo mắt, thượng quan tiểu thư bị tà khí xâm nhập não, khiến máu huyết ứ đọng. Tà khí sắp lan đến tim và phổi. Đây là cách nói của Đông y, không phải kiểu nhảm nhí của mấy tên đạo sĩ như cậu. Còn nguyên lý thì liên quan đến bí quyết Tam Tuyệt Thần Châm của nhà họ Dương, không cần giải thích với cậu. Nói xong, anh ta quay sang thượng quan phu nhân, nếu còn trì hoãn, tiểu thư không cứu được. Đừng trách nhà họ Dương thấy chết không cứu. Tôi cười lớn, nếu anh không biết rõ bệnh của thượng quan tiểu thư, đừng mạo hiểm chẩn đoán. Thượng quan phu nhân, bệnh của con gái bà lần này không giống trước đây. Nếu bà tin anh ta, tôi lập tức rời đi, nhưng nếu có chuyện gì xảy ra, đừng nói người của Thôi Bán Thành không giúp. Nghe đến cái tên Thôi Bán Thành, thượng quan phu nhân thoáng nghi ngờ. Dương Lăng cười khẩy, đúng là kẻ lừa đảo. Thôi Bán Thành nổi tiếng với nghề thuốc lưu động, nhiều bài thuốc hay, nhưng giờ có bao nhiêu kẻ lợi dụng danh tiếng ông ấy để lừa đảo. Phu nhân, Tam Tuyệt Thần Châm của nhà họ Dương chưa từng thất bại. Bà quyết định nhanh đi, không thì tôi đi đây. Thượng quan phu nhân do dự một lát, rồi cắn răng nói, bác sĩ Dương, xin đừng giận. Tôi tin vào y thuật nhà họ Dương, xin anh chữa trị ngay cho con gái tôi. Trợ lý y chuẩn bị tiễn tôi nhìn Dương Lăng, cười nhạt rồi quay người bước ra ngoài. Nghĩ thầm, thợ bảo tôi đến Lạc Dương cứu người, tôi đã làm tròn bổn phận, nhưng nhà thượng quan không tin, trách nhiệm không phải của tôi. Xem như đã xong nhiệm vụ, vừa định rời đi, thì có 2 người vội vã đẩy cửa bước vào. Trợ lý Ngô lập tức đứng nghiêm, cung kính nói, chủ tịch, ngài đã về. Hóa ra người đàn ông uy nghiêm đó chính là chủ tịch thượng quan phủ. Dương Lăng quay sang người đàn ông tóc trắng phong thái tiên phong đạo cốt, gọi một tiếng, chú. Nhưng ông ấy không thèm để ý, chỉ bước đến trước mặt tôi, chăm chú quan sát rồi hỏi, cậu là đồ đệ của Thôi Bán Thành, đến đây để cứu thượng quan tiểu thư phải không? Tôi gật đầu, đúng vậy, tôi đã vượt đường xa từ quê lên, có vé tàu làm chứng. Ông lão tiếp tục hỏi, nhưng theo tôi biết, Thôi Bán Thành đã hơn 20 năm không nhận đồ đệ. Cậu có gì chứng minh không? Cả căn phòng liền chìm vào im lặng, chủ tịch thượng quan và những người khác đều nín thở. Tôi có chút lúng túng, do dự một lúc rồi lấy ra bức tranh Sơn Hà đã theo tôi hơn 10 năm. Không ngờ khi tôi mở ra, ông lão họ Dương toàn thân run rẩy, mặt lộ vẻ kinh hỉ, quỳ xuống trước mặt tôi, kính cẩn nói, đệ tử bất hiếu Dương Thủ Thành bái kiến sư thúc. Cảnh tượng này khiến mọi người đều sững sờ, tôi cũng giật mình kinh hãi. Dương Thủ Thành tiếp tục nói, sư thúc, chúng tôi luôn chờ ngài ở nhà ga và sân bay, không ngờ ngài đã đến trước. Tôi hoàn toàn ngơ ngác. Dương Lăng thì mặt mày biến sắc, chất vấn, chú, anh ta trở thành sư thúc của chú từ bao giờ vậy? Chẳng phải chú chỉ gặp Thôi Bán Thành một lần sao? Dương Thủ Thành đứng dậy, vung tay tát Dương Lăng một cái, giận dữ quát, đồ hỗn xược. Có những việc ngươi không hiểu, đó là số mệnh của ngươi, đừng mạo phạm. Sau đó ông quay sang tôi, nói, sư thúc, xin ngài trần trị cho thượng quan tiểu thư, để chúng tôi được mở mang tầm mắt. Thượng quan tiểu thư từ năm 7 tuổi đã mỗi năm phát bệnh một lần. Tôi chỉ có thể tạm thời làm giảm triệu chứng, nếu hôm nay không có ngài, cô ấy không qua khỏi được. Tất cả mọi ánh mắt đều đổ dồn vào tôi gãi đầu, trong lòng thắc mắc, vị danh y này sao lại nhận là đệ tử của mình. Nhưng trước ánh mắt của mọi người, tôi hít một hơi thật sâu, bước tới bên cạnh thượng quan ái. Vốn dĩ tôi có thể nhìn thấy những thứ người khác không thấy, kể cả những con sâu bên dưới lớp da. Tôi lấy bút lông, trải giấy, vẽ 4 lá bùa, rồi dán lên mặt thượng quan ái. Sau đó tôi nắm lấy cổ tay cô ấy, thượng quan ái lập tức phát ra tiếng gầm rú, há miệng định cắn tay tôi. Tôi nhanh tay nắm lấy cằm cô ấy, bẻ lệch ra, rồi phát hiện mạch đập của cô ấy vô cùng kỳ quái. Tôi chưa kịp phản ứng lại, thì thượng quan ái vùng thoát, 5 ngón tay cào về phía mặt tôi. Trong giây phút nguy hiểm, tôi giơ tay tát cô ấy một cái rồi đè xuống, nhưng dần dần không thể kiểm soát được. Lúc này, trong đầu tôi vang lên một giọng nói, đồ ngốc, đừng hoảng, lấy con sâu ra khỏi cơ thể cô ấy. Tôi cuống lên hét, nhưng tôi không biết làm sao, giọng nói trong đầu lại vang lên, ngươi quên túi thơm thầy ngươi để lại rồi à? Tôi bừng tỉnh, hét lên, có ai không, lấy túi thơm dưới đáy ba lô của tôi lại đây. Mọi người đã hoàn toàn ngớ ra, chỉ có trợ lý Ngô nhanh trí, cầm lấy ba lô của tôi, đổ hết đồ ra, cả quần áo và một quyển tiểu thuyết võ hiệp cũng bị văng ra ngoài.
Tôi chẳng quan tâm, chộp lấy túi thơm, nhét vào miệng Thượng Quan Ái, rồi khép hàm cô ấy lại. Thượng Quan Ái lập tức thay đổi sắc mặt, không cắn tôi nữa, cố gắng móc họng nhưng túi thơm như tan ngay khi vào miệng, móc thế nào cũng không được. Lúc này giọng nói trong đầu tôi lại vang lên, phí phạm quá. Túi thơm lục đinh lục giáp đáng lẽ dùng ngoài, xem ra ta phải tự ra tay rồi. Chưa dứt lời thì tôi cảm thấy bàn tay không còn nghe lời, tự động hướng tới cơ thể Thượng Quan Ái.